Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức bánh chuối nhưng mà mình kết hợp theo cái kiểu bánh bò chuối, mềm mềm xốp xốp. Bột thì nó không có quá cứng, dai dai, ăn ngon lắm. Một cái kiểu bánh bò đơn giản kết hợp với chuối thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm ha. Trước hết là mình dùng đây 300g bột mì đa dụng. Bên đây là khoảng 50g đường. Mình có tiếp muỗng cà phê men khô, chút xíu muối, vani và một ít bơ thực vật một chút nữa mình múc ha. Còn này là 400ml nước cốt dừa nè, để cho vào trong phần bánh. Chuối thì mình có chuối già hay chuối xiêm gì cũng được, nhưng mình làm cái món này mình thấy chuối già nó mềm hơn. 4 trái, hơi lớn lớn một chút, và chuối chín càng mùi là càng ngon. Đừng có dùng cái chuối mới chín tới, mình làm nó không có được mịn và cái phần ngọt nó cũng không nhiều đó. Chuối chín nhiều thì nó mật, nó ngọt nhiều. Chuối xiêm cũng vậy luôn, nếu dùng chuối xiêm thì các bạn khoảng 5 trái ha. Chín càng mùi nó mới ngon. Rồi trước hết cho 300g bột mì đa dụng vào trong thau. Muỗng cà phê men khô, 3 muỗng canh đường hoặc là 50g. Thêm chút xíu muối nữa nè. Cho vani vô luôn cho nó thơm bánh ha. 400ml nước cốt dừa. Cho hết vô. Hoặc là không dùng nước cốt dừa thì các bạn dùng sữa tươi không đường cũng ngon nữa, nó vẫn thơm và béo bánh. Công thức này là mình không có làm trứng, chỉ là bánh bò ăn chay được, không có dùng trứng, cho nên là các bạn không có sợ nó bị tanh gì đâu. Cứ khuấy đều lên, phần bột nó sẽ hơi sệt sệt một chút, các bạn khuấy đều cho nó tan ra, hoặc là một chút mình lấy cái rây mình lọc nó lại ha, cho nó dễ tan, nó mịn hơn. Bột phải mịn thì mình ủ rồi cái mình trộn chuối vô nó mới mịn được, chứ không thôi là nó sẽ bị lợn cợn cái phần ốc trâu Rồi bây giờ đậy kín. Nếu mà có nắng thì các bạn cứ đem phơi nắng đi, mình ủ. Còn không có nắng thì để trong nhà, hoặc là lạnh quá thì ngâm ở trong cái thau nước nóng khoảng 2 tiếng cho nó nở gấp đôi ha. Rồi bây giờ bắt đầu làm phần chuối. Các bạn sẽ lột vỏ ra ha. Cái phần ở bên ngoài thì thấy nó mùi nó chín, mùi nó không có, bên trong nó không dập. Cái nào mà dập thì phải cắt bỏ, chứ không thôi cái bánh không ngon. Các bạn lột ra hết luôn. Chuối già này là nó mềm và nó có cái hương thơm hơn so với chuối xiêm, nhưng mà cái nào cũng ngon. Chuối xiêm thì cũng chọn chín mùi làm cũng ngon. Làm cái bánh này giống như là làm bánh chuối nướng với bánh mì vậy đó, nên là kết hợp chuối già. Lột ra hết luôn. 4 trái chuối bây giờ các bạn sẽ tán ra cho nó mịn. Chuối này nó dễ mịn lắm, tán chút xíu tại vì nó cũng chín mùi nữa ha. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết thì mời các bạn bấm vào góc trái video, bấm xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh mình rồi cái chuyển đến cửa hàng. Thì trong cửa hàng mình có nhiều sản phẩm, các bạn lựa chọn giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình với ha. Tán cho thật là mịn ra. 4 trái chuối này nó cũng nhiều nè. Phần bột thì mình ủ, sau đó thì lo làm tới chuối nó sẽ nhanh hơn. Khuôn mình dùng khuôn nhôm, quét sơn lớp dầu cho nó đừng có bị dính đó, rồi các bạn cho lên trên bếp mình hấp nóng khuôn trước. Quay trở lại bột, mình phơi nắng 2 tiếng đồng hồ rồi đó, bây giờ nó nở lên gấp đôi. Những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó cũng có nhiều ở trong bột vậy nè. Các bạn sẽ cho tiếp vào đây 1 muỗng bơ hồi nãy mình đã làm nóng sẵn. Nhớ là nguội mới cho vô nha, chứ nóng cho vô là nó bị chết men mình hấp không kịp là bánh nó sẽ bị chai liền. Khuấy đều lên. Rồi cho tiếp cái phần chuối hồi nãy mình tán ra nè. 4 trái chuối sau khi mà bột đã lên men rồi thì mới cho chuối, chứ cho bạn cho sớm quá là nó sẽ khó lên men lắm. Lên men xong cho vô, khuấy đều cho bột và chuối nó hòa quyện với nhau. Lúc này thì mình thấy bột nó sẽ hơi lõn ra bớt một chút, vậy là được rồi đó. Quay trở lại cái nồi khuôn hấp, lấy nó xuống. Rồi các bạn sẽ cho bột vô nha. Gót cho nó hơi đầy đầy thì cái khuôn nó sẽ nứt bung cánh. Còn mà gót vừa vừa thì nó nổi bung lên thôi, chứ nó không có được bung ra. Nó có cái cánh bông.
Bột đặc á, là bánh nó mới xốp ngon, đừng có làm bột lỏng. Bánh bò á, công thức chung á, đối với bánh xốp là bột phải đặc. Còn cái bánh rễ tre á, thì bột nó hơi lỏng. Nhưng mà bánh xốp á, là các bạn không có cần phải động tay vào bột, mình không nhồi bột gì hết nha. Còn bánh rễ tre á, thì nhồi càng nhiều càng ngon. Gót cho đầy khuôn, bây giờ bắt lên trên bếp hấp. Bánh bò thì các bạn nhớ là để lửa cao, mình hấp trong vòng 25 phút với cái khuôn này. Đủ thời gian là mình tắt bếp, chờ 1 phút rồi hãy mở nắp ra. Mở nhẹ thôi cho nó đừng có sốc nhiệt, nó dễ sẽ bị sẹp trở lại á. Mình sẽ lấy nó ra chờ nó nguội. Bánh sau khi nguội mình mới lấy ra khỏi khuôn nó mới tróc nha. Bánh nó nở cũng ngon quá chừng luôn nè. Xốp là nó nhẹ tay, nó không chai. Còn mà nặng tay là nó bị chai rồi đó. Nó chai bánh là do các bạn có thể là men không còn hoạt động. Cũng có thể là do các bạn dùng cái nước nó nóng quá. Ủ chưa có tới thì bột nó vẫn chưa có đủ cái độ nở thì mình làm ra nó dễ bị chai ha. Thường là mình chia sẻ rất là kỹ luôn, nhưng mà các bạn nào có gì thắc mắc thì cứ để phần bình luận bên dưới đi, mình sẽ trả lời và chia sẻ hết những gì mình biết cho các bạn, để ai cũng làm được cái món bánh ngon thưởng thức ha. Bánh nở ngon, xốp mềm, cầm lên nó nhẹ lắm. Ở trong bột là mình làm nó đã xốp rồi, và kết hợp thêm chuối nữa, nên là bên trong nó có độ mềm, nó không hề cứng và nó cũng không dai ha. Nó mềm, nó ngon. Còn nếu như mà các bạn thích cho nó hơi dai dai hơn á, thì mình dùng có thêm chút xíu bột năng đi. Bột năng với bột mì đa dụng kết hợp là nó sẽ có độ dai và dai xốp. Còn đây mình dùng hoàn toàn bằng bột mì đa dụng không nên bánh của mình nó sẽ mềm. Cái nào cũng ngon hết trơn nha. Béo ngậy nước cốt dừa, ngọt đậm đà luôn. Hồi nãy mình cho đường rồi có độ ngọt từ chuối nữa, nên là bánh này nó cũng ngọt. Nếu mà các bạn thích ăn ít ngọt thì mình có thể giảm đường. Cái lượng đường vào trong công thức nó không ảnh hưởng gì tới chất lượng của bánh, nó không ảnh hưởng gì đến độ lỏng của bột hết trơn ha. Nên là các bạn cứ gia giảm tùy ý thích Bánh này mình để qua ngày hôm sau vẫn ngon luôn. Bánh mà có nước cốt dừa để càng nguội nó càng béo, mà nó càng ngon hơn so với các bạn ăn nóng. Ăn nóng là cái độ béo nó chưa được nhiều Để yên ở trong khuôn ăn qua ngày nó không có bị hư. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình với ha, và bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng xem sản phẩm lựa chọn, giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.